cùng là dịch vụ thủ tục hải quan xuất nhập khẩu để hàng hóa được phép xuất khẩu hoặc nhập khẩu vào lãnh thổ. Chào mừng mọi người đến với kênh YouTube Việt Nam Logistics Forum. Mình là Jenny và mình là Choi. Trong video ngày hôm nay, tụi mình sẽ chia sẻ cho các bạn về dịch vụ vận chuyển hàng hóa trọn gói door to door. Vậy door to door là gì? Bao gồm những dịch vụ gì và chi phí như thế nào? Lợi ích của nó ra sao? Hãy cùng tụi mình tìm hiểu nhé. Let's go! Thì đầu tiên, door to door có nghĩa là từ cửa đến cửa, có thể hiểu là dịch vụ giao hàng tận nơi. Trong ngành logistics thì hình thức door to door chính là dịch vụ vận chuyển hàng hóa, bao gồm trọn gói tất cả các công việc từ khâu vận chuyển hàng hóa, có thể bao gồm nhiều phương thức khác nhau như đường bộ, đường biển, đường hàng không, cho đến việc thực hiện tất cả các thủ tục hải quan để hàng hóa được xuất ra nước ngoài hoặc là nhập khẩu vào Việt Nam. Door to door bao gồm những dịch vụ như sau. Thứ nhất là dịch vụ booking, thứ hai là dịch vụ vận chuyển hàng hóa từ kho của khách hàng đến cảng hoặc sân bay và ngược lại. Thứ ba là dịch vụ đóng gói hàng hóa lưu kho. Thứ tư là dịch vụ xin cấp giấy chứng nhận xuất xứ và các giấy phép kiểm tra chuyên ngành. Và cuối cùng là dịch vụ thủ tục hải quan xuất nhập khẩu. Đầu tiên mình sẽ nói về dịch vụ booking. Thì công ty cung cấp dịch vụ sẽ dựa trên yêu cầu và thông tin mà khách hàng đã đưa ra để tiến hành liên hệ với hãng vận chuyển. Và điều quan trọng nhất đối với việc booking đó là cần chọn đúng hãng với mức giá hợp lý, và hãng đó cần đảm bảo được đúng thời gian vận chuyển hàng hóa so với lịch trình dự kiến của khách hàng, tránh tình trạng hàng đi hoặc đến chậm trễ hơn so với kế hoạch ban đầu của khách hàng. Tiếp theo là dịch vụ vận chuyển hàng hóa từ cảng, sân bay đến kho của khách hàng và ngược lại. Đối với door to door thì khách hàng không phải mang hàng hóa đến hãng vận chuyển để gửi, mà nhân viên của công ty cung cấp dịch vụ sẽ đến trực tiếp địa chỉ của khách hàng để lấy hàng và giao đến tận tay của người nhận. Thứ ba là dịch vụ đóng gói hàng hóa và lưu trữ hàng hóa trong kho. Đối với hàng hóa đóng ghép đường điểm gọi là LCL hay là hàng E thì tất cả các kiện hàng cần phải được đóng gói theo tiêu chuẩn. Nếu cần, và phải được dán tem trước khi hàng được đưa vào cảng hoặc sân bay. Nếu người bán hoặc là đại lý không dán tem thì kho có thể từ chối nhận hàng. Đối với các loại hàng hóa có trọng lượng lớn, nặng, cồng kềnh, số lượng lớn mà các bạn không đáp ứng đủ điều kiện diện tích lưu trữ cũng như nhân công và phương tiện thiết bị xếp dỡ thì các bạn có thể yêu cầu công ty dịch vụ cung cấp cho các bạn về dịch vụ và phương án để phục vụ cho các vấn đề này. Tiếp theo là dịch vụ xin cấp giấy chứng nhận xuất xứ và các giấy phép kiểm tra chuyên ngành. Khi nhà nhập khẩu có yêu cầu thì bên công ty cung cấp dịch vụ sẽ tiến hành xin cấp giấy chứng nhận xuất xứ. Để được cấp giấy chứng nhận xuất xứ thì khách hàng cần phải cung cấp các chứng từ cơ bản như invoice, packing list, tờ khai xuất, vận đơn, quy trình sản xuất và bản định mức tiêu hao nguyên liệu. Đối với các mặt hàng mang tính đặc thù thì cần phải xin các giấy chứng nhận tại các cơ quan kiểm tra chuyên ngành như giấy chứng nhận kiểm dịch động thực vật, vệ sinh an toàn thực phẩm, chứng nhận hợp quy, công bố hợp quy, v.v. Cuối cùng là dịch vụ thủ tục hải quan xuất nhập khẩu. Để hàng hóa được phép xuất khẩu hoặc nhập khẩu vào lãnh thổ thì doanh nghiệp cần phải thực hiện thủ tục hải quan. Để lên tờ khai khai báo hải quan thì cần phải chuẩn bị các chứng từ cần thiết liên quan của một lô hàng và chữ ký số hay còn gọi là token. Sau khi truyền tờ khai đến hệ thống hải quan và có kết quả phân luồng thì doanh nghiệp cần đi đến cơ sở hải quan để thực hiện các thủ tục tiếp theo hoặc kiểm tra thực tế hàng hóa nếu hải quan yêu cầu, nộp thuế và thanh lý tờ khai. Đối với dịch vụ door to door thì khách hàng sẽ xác định được chi phí cho toàn bộ quá trình từ kho người bán đến kho người mua một cách tương đối đầy đủ. Tùy thuộc vào dịch vụ mà khách hàng lựa chọn sẽ phát sinh những chi phí khác nhau như chi phí vận chuyển nội địa, chi phí đối với cảng sân bay, chi phí đối với hãng vận chuyển, phí và lệ phí của các cơ quan kiểm tra chuyên ngành. Cuối cùng là đóng thuế xuất khẩu, thuế nhập khẩu và VAT. Đầu tiên là chi phí vận chuyển nội địa, cụ thể là chi phí vận chuyển hàng hóa từ kho của khách hàng đến cảng sân bay và ngược lại. Ngoài ra còn có thể phát sinh thêm các chi phí như phí lưu kho hàng hóa tại kho của công ty dịch vụ, phí bốc xếp và đóng gói hàng hóa nếu như khách hàng có yêu cầu. Tiếp theo là chi phí cảng sân bay, đó là các chi phí như phí nâng hạ, phí cơ sở hạ tầng đối với hàng nguyên container, phí xếp dỡ đối với hàng lẻ, phí lao vụ đối với hàng E. Ngoài ra còn phát sinh thêm một số chi phí như phí lưu kho, phí điều chuyển container sang bãi nội bộ và phí xếp dỡ để phục vụ cho việc kiểm hóa và lấy mẫu, v.v. Thứ ba là chi phí đối với hãng vận chuyển.
Ngoài chi phí cảng sân bay thì chúng ta còn phải trả thêm cước vận chuyển và phí địa phương cho hãng vận chuyển, hay còn được gọi là local charge. Thông thường thì local charge sẽ bao gồm phí THC, siêu, pallet, phí phát hành vận đơn đối với hàng xuất và phí lấy định giao hàng đối với hàng nhập. Ngoài ra còn tùy thuộc vào phương thức vận chuyển, quy định của từng quốc gia mà sẽ phát sinh thêm những phụ phí khác. Tiếp theo là lệ phí của các cơ quan kiểm tra chuyên ngành, phí làm CO. Tùy theo yêu cầu của khách hàng hoặc là quy định của nhà nhập khẩu thì sẽ phát sinh thêm phí làm CO, hay còn được gọi đầy đủ là phí xin cấp giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa. Đối với các mặt hàng mang tính đặc thù cần yêu cầu kiểm tra chuyên ngành thì sẽ phát sinh thêm các chi phí như phí kiểm tra chất lượng, vệ sinh an toàn thực phẩm, công bố hợp quy, kiểm dịch động thực vật. Và cuối cùng là đóng thuế xuất khẩu, nhập khẩu và VAT. Ngoài ra còn có thể phát sinh thêm các chi phí như phí kiểm đếm, phí bảo hiểm nếu khách hàng muốn bao gồm thêm dịch vụ kiểm đếm khi gửi hàng và khi trả hàng, và dịch vụ bảo hiểm hàng hóa phòng ngừa các trường hợp bất khả kháng. Vậy câu hỏi đặt ra thì dịch vụ vận chuyển hàng hóa trọn gói door to door mang lại lợi ích gì cho doanh nghiệp? Đầu tiên là lấy hàng tận nơi, giao hàng tận tay. Khách hàng không cần phải làm gì thêm, đơn giản hóa các thủ tục, tối ưu chi phí, tiết kiệm được thời gian, công sức cho khách hàng. Tiếp theo là thời gian thực hiện nhanh chóng, bởi vì toàn bộ quy trình vận chuyển và các công việc thực hiện đều tập trung về một đầu mối để cùng nhau lên kế hoạch, giám sát thực hiện các công việc cần làm một cách chuyên nghiệp và nhanh chóng. Tiếp theo là chi phí dịch vụ hợp lý, giá cả cạnh tranh. Hàng hóa được vận chuyển an toàn. Ngoài ra, để giảm thiểu được thiệt hại cũng như rủi ro mang đến cho hàng hóa thì khách hàng có thể lựa chọn mua bảo hiểm hàng hóa. Để tìm hiểu thêm thì các bạn có thể xem video mà kênh mình đã chia sẻ. Hiện nay, Nile Logistics chuyên cung cấp về dịch vụ vận chuyển thủ tục hải quan door to door từ Việt Nam đến nhiều nơi trên thế giới và ngược lại. Mạng lưới vận chuyển đường biển và vận chuyển hàng không kết hợp với chuyên chở đường bộ sẽ mang đến cho khách hàng dịch vụ vận chuyển trọn gói door to door đến bất kỳ đâu trên thế giới. Vậy là video vừa rồi là những gì mà tụi mình muốn chia sẻ cho các bạn về dịch vụ vận chuyển hàng hóa trọn gói door to door. Nếu bạn có vấn đề gì thắc mắc, đừng quên để lại comment dưới video hoặc liên hệ đến số hotline 1900 989802 hoặc số Zalo hiển thị trên màn hình để được giải đáp cụ thể nhé. Và đừng quên like, share cũng như subscribe kênh YouTube Việt Nam Logistics Forum để không bỏ lỡ bất cứ video nào của tụi mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Nhân dịp bước sang năm mới Quý Mão 2023, Nile Logistics xin kính chúc tất cả mọi người một năm mới thật nhiều sức khỏe, miệng cười vui vẻ, tài lộc mạnh mẽ, mọi thứ đều suôn sẻ. Happy New Year!